Chào mừng các bạn đến với MMA Talk Cup 2023 mùa thứ 2. Ngày hôm nay khách mời của chúng ta là anh Stephen đến từ Byte Media. Anh Stephen có một cái khoảng thời gian kinh nghiệm rất là lâu dài với lại lĩnh vực social commerce tại Việt Nam. Và ngày hôm nay chủ đề anh Stephen sẽ đến trao đổi cùng với chúng ta đó là live commerce, why and how. Xin chào Stephen. Hello mọi người. Đầu tiên chắc là xin nhờ Stephen chia sẻ một chút về cái hành trình công việc của mình và công ty của mình. Mình có khoảng hơn 10 năm kinh nghiệm trong digital marketing và cũng rất là vui khi mà mình còn tồn tại được với ngành sau rất là nhiều các khó khăn, đặc biệt là trong 2023 này. Thì hiện tại mình là CGO của Byte Media, là Mega Indies Agency của TikTok, cũng là TikTok Shop Partner Top 5. Thì hiện tại Byte Media sẽ rất là vui nếu có cơ hội được đồng hành, đặc biệt là phát triển cùng các doanh nghiệp trên nền tảng social commerce. Và đó là lý do mà mình cũng rất là vui khi có cơ hội được tham gia vào cái section livestream commerce của ngày hôm nay. Stephen đã trải qua hơn 10 năm làm việc trong cái ngành digital marketing của Việt Nam và đặc biệt trên social commerce. Thì cái hành trình hơn 10 năm vừa qua, em thấy cái sự thay đổi về social commerce tại Việt Nam như thế nào? Và cái hiện nay thì xu hướng nó ra sao? Nếu nó phát triển thì thực sự là nó cũng phát triển khá là nhanh, theo quan điểm khá là nhanh. Tôi nhớ khoảng từ năm khoảng 2011 2011 khi mà Facebook mới bắt đầu và mới bước vào thị trường Việt Nam thì khi đó là cơ bản nhất trên cái business đó là làm sao để tăng follow, tăng những người tương tác trên fanpage. Khi đó rất là chật vật về việc đăng nội dung như thế nào. Facebook lúc đó nó rất là cơ bản trong cái việc phát triển. Tuy nhiên thì theo thời gian có một cái cơ chế rất là nó vui thôi, có nghĩa là Facebook ở nước ngoài thì được sử dụng để branding, để giới thiệu, để thông tin chia sẻ personal. Còn Facebook ở Việt Nam thì để bán hàng. Thì tuy nhiên có vẻ như Việt Nam đi trước thế giới, có nghĩa là rõ ràng bây giờ Facebook đã chấp nhận một cái sự thật là việc bán hàng trên mạng xã hội, ở đây là social commerce, là một cái cơ chế bắt buộc phải diễn ra. Đó là lý do tại sao Việt Nam đã bán hàng rất là lâu trước đây, từ livestream, từ chat, từ đăng bài, rồi giống như tất cả mọi người dùng cái kênh cá nhân của họ cũng để bán hàng. Bán thì có rất nhiều thứ để bán, ví dụ như bán những thứ mà họ tạo ra, có những thứ họ nhập vô, hoặc cơ bản nhất là bán những thứ họ không còn dùng nữa, họ muốn bán lại. Đấy, thì cái cơ chế đó khiến cho đó là cái nền tảng của social commerce. Sau đó thì sự xuất hiện của các cái nền tảng về thương mại điện tử xuất hiện, ví dụ như là Shopee, Lazada, Tiki, khiến cho việc phát triển của social commerce nó được một cách phong phú hơn, nhanh hơn, cái thay đổi cái thói quen của người dùng. Em nhớ khoảng năm 2014, 2015 thì em cứ đứng trong cái lớp chia sẻ, thì em cứ nói với họ đó là mai mốt sau này thì việc mà mua hàng thì hôm nay chúng ta thấy là phần lớn mọi người mua những cái sản phẩm online, những cái trên mạng xã hội là những cái gì đó cơ bản, ví dụ như quần áo hay là những cái nhà nhỏ. Nhưng sau này họ sẽ mua những cái thứ mà mang tính giá trị cao và cái cơ chế nó cồng kềnh. Mặc dù trước đây họ phải thử rồi họ mới mua, bây giờ là có khi họ mua luôn không cần thử. Ví dụ như những cái tivi, những cái tủ lạnh, những cái máy lạnh, thì anh thấy là bây giờ cái cơ chế là họ sẽ không cần phải nghiên cứu mà phải chạm vô cái sản phẩm đó rồi mới mua, mà cái cơ chế bây giờ nó quá thuận lợi với việc logistics phát triển. Thì anh thấy ví dụ như là những cái bên như Điện Máy Xanh đi, thì họ sẽ có cơ chế nào cho phép người ta mua không hài lòng đổi lại trong vòng 7 ngày, rồi họ có thể đổi một cái mới hoặc là một cái dòng series khác. Thì tất cả những cái cơ chế đó khiến cho việc phát triển rất là nhiều của social commerce theo thời gian khoảng hơn 10 năm trở lại đây, khiến cho bây giờ thì nó trở thành một cái quan điểm mà gần như mọi người phải thừa nhận rằng là social commerce trở thành một cái xu hướng mới trong nhiều năm trở lại đây. Thay vì hồi xưa thì chúng ta sẽ có là TV commerce, vì nó giống như một cái nền tảng thôi. Còn bây giờ thì thế nào? Bây giờ thì với sự xuất hiện của một cái bạn mới trên thị trường, cụ thể ở đây chúng ta muốn nói tới là TikTok Shop. Thì với việc xuất hiện của TikTok Shop thì mọi người sẽ thấy là cái cơ chế livestream bán hàng nó được TikTok promote rất là mạnh, và càng ngày càng nhiều người tham gia vào cái cơ chế đó. Thực ra nó không mới, thực ra nó đã xuất hiện ở Trung Quốc rất là lâu rồi, và mọi người dùng cái cơ chế livestream để bán hàng rất là mạnh rồi. Tuy nhiên ở Việt Nam thì nó phát triển mạnh nhất trong khoảng 2 năm trở lại đây. Và có một cái thông tin cũng muốn chia sẻ với mọi người, đó là Facebook đã chuẩn bị cho phép người ta livestream gắn trực tiếp giỏ hàng. Và đương nhiên khi mà chấm giỏ hàng đó, người ta có bấm vô, người ta có thể truy cập trên website, người ta mua trực tiếp sản phẩm đó, hoặc là người ta có thể liên kết vô Shopee, Lazada để mua sản phẩm đó. Thì cái cơ chế khiến cho việc là toàn bộ cái quy trình về việc từ khi có ý tưởng, từ việc là nghiên cứu sản phẩm cho tới việc mua hàng,
nó là một quy trình thống nhất trong một cái section, thay vì hiện tại mọi người sẽ phải chốt đơn qua Zalo, chốt đơn qua comment các kiểu, thì cái việc đó nó sẽ khiến cho cái tỷ lệ drop của cái sản phẩm của người ta mua hàng sẽ cao. Vậy là trong cái hành trình mà phát triển của social commerce tại Việt Nam, anh có cảm giác nó chia làm 3 cái giai đoạn lớn đúng không? Cái giai đoạn đầu tiên là cái giai đoạn khi mà Facebook là cái nền tảng chính của social commerce và chủ yếu mọi thứ là thông qua cái tương tác trên fanpage. Đúng rồi. Đó là comment, đó là inbox, đôi khi cũng có livestream. Rồi cái giai đoạn thứ hai, cái giai đoạn khi mà các kênh e-commerce lớn xuất hiện và họ cũng adopt với social commerce. Đúng không? Họ invest rất là nhiều trên social commerce luôn. Và cái giai đoạn thứ ba là cái giai đoạn mà của TikTok hiện giờ đang tạo ra một cái xu thế về livestream mạnh mẽ mà nó ảnh hưởng đến cả những cái player khác trong market, đúng không? Đúng, chính xác. Nó đã thay đổi quá nhiều thứ với việc cơ chế giờ cái giai đoạn hiện tại. Đó là social commerce với việc một cái bước lên livestream commerce là một cái điều mà hiện tại nó thực sự là thay đổi rất là nhiều về cái cơ chế và cái thức mua hàng của những người tham luôn. Đối với người tiêu dùng thì bây giờ cái thói quen mua hàng online nó sẽ thay đổi như thế nào xuyên qua tất cả ba cái giai đoạn đấy của mình? Đối với người tiêu dùng hiện tại hồi xưa thì họ sẽ cần phải thử sản phẩm, nghiên cứu sản phẩm rồi mới mua. Còn hiện tại thì do cái cơ chế đổi trả nó quá dễ và giao hàng nó hiện tại nó quá dễ, đặc biệt là sau Covid thì khiến cho người ta mua hàng cũng đã rất khác nhiều. Bây giờ người ta mua hàng thì người ta sẽ lên, người ta sẽ nghiên cứu sản phẩm thông qua cái shop, cái sàn, ví dụ vậy, bên em gọi là sàn. Thì khi trong cái sàn đó người ta tìm hiểu thông tin sản phẩm, nhưng rồi sẽ có những lúc nào đó họ sẽ không thỏa mãn được với những cái thông tin là chữ, là hình, mà đôi khi có những người nói thiệt ra họ cũng lời không muốn đọc. Thì cơ chế khi đó họ sẽ có một cái cơ hội tuyệt vời, đó là họ bấm vô cái phiên livestream đang diễn ra của một cái bạn chăm sóc khách hàng mà đang livestream bán hàng của cái nhãn hàng đó. Đấy, thì cơ chế khi đó nó sẽ có cái gì? Lúc đó là người ta trực tiếp tương tác với các bạn đó, trực tiếp hỏi những câu hỏi. Ví dụ như là em nói về mua một cái áo đi, thì khi mua một cái áo á, thì không biết size bao nhiêu, không biết màu nào là phù hợp, hoặc là không biết, nói thẳng ra ví dụ như không biết về phong thủy, không biết mạng mệnh của mình thì mặc áo màu gì đó hợp, ví dụ vậy. Thì khi đó họ có thể trực tiếp hỏi và tương tác với cái bạn đang livestream, và khi ấy họ sẽ có cái tư vấn trực tiếp. Và như vậy nó giống như một hoạt động chăm sóc khách hàng online. Thay vì trước đây thì anh sẽ phải mở rất là nhiều chuỗi cửa hàng, mỗi quận, mỗi tỉnh thành anh sẽ mở một cửa hàng nếu mà anh muốn đi đánh thị trường. Vậy vì sao? Tại vì người ta rất quen, người ta sẽ tới trực tiếp cửa hàng và người ta sẽ hỏi cái bạn nhân viên tại cái địa điểm đó để quyết định có mua cái sản phẩm đó hay không. Hiện tại họ có thể lo online, họ có thể hỏi, họ có thể tương tác, họ có thể tìm hiểu, họ có thể, nói chung họ có thể hỏi bất cứ cái câu nào, miễn họ có nhu cầu mua hàng và họ có nhu cầu tìm hiểu thông tin về sản phẩm thì họ có thể hỏi cái nhân viên số khách hàng tại thời điểm đó. Và như vậy nó sẽ giúp cho cái quá trình mua hàng của họ không bị giới hạn bởi vị trí địa lý. Đó là điều cực kỳ quan trọng trong cái cơ chế của livestream commerce. Anh nhớ là cái sự xuất hiện của e-commerce nói chung á, mua hàng online nó bắt đầu từ một cái nhu cầu về tính tiện lợi, tức là chính là cái tính availability á, nó sẵn sàng, sản phẩm nó luôn sẵn sàng bất cứ khi nào mình cần. Đúng. Tức là mình chỉ cần lên trên mạng và tìm kiếm, hay là lên một cái website, lên một cái fanpage, mình tìm là sản phẩm sẽ có. Đúng. Mình có thể order ngay bất cứ cái thời điểm nào. Mà có một cái xu hướng như em có chia sẻ đấy là khi mà tất cả mọi thứ đã available như thế rồi á, thì cái cách mua hàng người ta lại càng ngày càng lười hơn ở chỗ là họ không muốn phải tìm kiếm nhiều, không muốn phải cân nhắc nhiều nữa, mà họ quay ngược trở lại với lại một cái mong muốn, đó là luôn luôn có người ở đó để tôi có thể hỏi, tôi có thể trò chuyện cùng. Đúng rồi. Và cái đó như ở Pencil của anh ấy nói là nó đang quay trở lại một cái nguyên lý cơ bản của chuyện đi chợ của ngày xưa. Tức là bước vào trong một cái chợ thì cái niềm vui của chuyện mua sắm của chúng ta đó là nó tiện lợi ở cái chỗ là mình có thể có rất là nhiều các sạp hàng để lựa chọn, nhưng mà còn có một cái niềm vui nữa, đấy là khi mà đến đó thì một người bán hàng đang ở sẵn ở đó để mình có thể nghe tám chuyện, có thể trò chuyện, thậm chí mình có thể mặc cả nữa. Ngày xưa cái chợ truyền thống của chúng ta nó như thế nào thì có vẻ như bây giờ trên live commerce ấy, thì là cái niềm vui đó nó quay trở lại. Đúng không? Đúng. Em nghĩ thế nào về điều đấy? Bây giờ mình cũng có thể tips họ được nữa cơ. Với là ví dụ anh mua hàng thì đúng không? Anh mua hàng với một cái bên anh cảm thấy vui. Thì khi đó nếu mình đó là quà trực tiếp, anh có thể tiếp họ. Ví dụ anh uống một ly cà phê thấy ngon hay là như nào, có thể tiếp ngược cái người bán hàng. Hiện tại trên social live commerce
anh cũng tiếp được luôn. Anh cũng tiếp được luôn. Hiện tại đó giống như là tặng hoa nè, hiểu không? Ví dụ như là tặng bánh nè, trên những cái icon đó. Như vậy đó là một cơ chế tiếp và nó hoàn thiện được cái cơ chế là ok, anh có thể appreciate những gì mà họ tư vấn cho anh, ví dụ vậy đấy. Thì khi đó nó cũng hoàn thiện được cái chuỗi. Thì trước đây á, thì social commerce again thì nó vẫn thiếu một cái cơ chế cuối cùng, đó là ví dụ như để mà người quyết định mua hàng thì sẽ có ví dụ giá thành nè, khuyến mãi nè, tiện lợi vị trí địa lý nè, rồi uy tín nè, ví dụ như đổi trả hoặc là cái thương hiệu đó nó có thể bảo đảm về cái độ bền, cái kiểu hành chăm sóc khách hàng đấy. Và thật ra lúc đó nó vẫn thiếu một cái cơ chế, đó là nhân viên trực tiếp tư vấn đấy. Và bây giờ với live commerce thì nó đã giải quyết được luôn về 5 cái yếu tố đó trong cùng một khoảng thời gian đó. Và như vậy nó khiến cho cái hoàn thiện và kiện toàn cái quy trình mua hàng và cái cơ chế từ online xuống offline và từ offline lên online lại của một cái commerce, một cái giao dịch. Thực ra chuyện mua bán ở trên mạng hay là mua bán trực tiếp, cuối cùng nó vẫn là cái quan hệ giữa người mua và người bán, đúng không? Và chúng ta thấy rằng là đôi khi là các doanh nghiệp hay các brand đó, họ tìm kiếm những cái xu hướng về mặt công nghệ để làm thế nào để tạo ra những kênh bán mới. Nhưng mà một cái suy nghĩ rất là đơn giản, tại sao họ lại cần phải invest vào cái đó? Nó không phải chỉ là một cái xu hướng công nghệ, đúng không? Mà rõ ràng nó là một cái xu hướng của sự dịch chuyển trong cái hành vi của người khách hàng. Làm thế nào càng ngày nó càng tiện hơn và nó mang lại một cái cảm giác vui vẻ hơn khi mà người ta mua cái sản phẩm, đúng không? Người ta cảm giác vui vẻ đó có thể là sự thỏa mãn về việc mình tìm kiếm được một cái điều hời, nhưng mà càng ngày thì nó lại càng là cái cảm giác vui vẻ của cái chuyện là mình có thể tiếp cận với lại những con người ở phía đằng sau một cái cửa hàng, phía đằng sau một cái thương hiệu đó. Đúng. Nó cái tính kết nối đó từ cái khoảng cách của công nghệ bằng hình, bằng chữ, bằng thông tin, bằng các form search hay là bằng các loại giỏ hàng á, nó càng ngày nó càng trở về với lại cái tính kết nối giữa người mua và người bán theo cái cách của một cái chợ truyền thống nhỉ? Rất là traditional. Anh nghĩ đó là một cái why rất là quan trọng, mà lý do tại sao tất cả các brand nên invest vào live commerce. Và thực tế những cái thị trường như là Trung Quốc họ đã chứng tỏ được rằng là đạo việc kinh doanh trực tuyến nó dần dần dịch chuyển trở thành những cái kết nối giữa con người với con người giống như thế. Cái này em không promote, to be honest. Thì thật ra một cái brand rất là global như Starbucks sẽ very soon sẽ launching về live commerce lần đầu tiên, có thể là global luôn hiện tại thì là lần đầu tiên sẽ triển khai cái việc đó. Nên đây là một unlock khiến cho nó có thể thay đổi cái market. Em nghĩ nó có thể thay đổi market, có nghĩa là một cái leading thị trường, một cái global brand họ unlock một cái function nào đó. Điều đó có nghĩa là họ đã nghiên cứu đủ lâu và họ đã đưa ra được cái việc cân bằng giữa risk liên quan và cái việc advantage liên quan. Thì như vậy rõ ràng đó là những cái em nghĩ nó sẽ khiến cho cả thị trường sẽ nhìn vào điều đó. Và ví dụ như Unilever, P&G đã liên tục thực hiện cái việc đó rồi. Thì đó có nghĩa là nếu trong trường hợp mà doanh nghiệp của bạn không triển khai thì thật sự đó vẫn là những cái mà maybe nó có thể chưa có work tại thời điểm hiện tại. Nhưng nếu bạn không triển khai thì em nghĩ very soon thì chúng ta sẽ bị out đấy. Okay. Hay quá. Nếu vậy thì cái đấy rất là hay, để mình move đến cái phần tiếp theo của cái chia sẻ của mình, đó là how. Tức là một cái brand, cho dù là brand ở cỡ vừa hay là cỡ lớn ấy, nếu mà khi họ muốn bắt đầu, và chắc chắn họ phải bắt đầu rồi. Bắt đầu với live commerce thì họ sẽ phải chuẩn bị những cái gì, và họ sẽ phải duy trì những cái nguồn lực nào. Nó sẽ có hai nhóm doanh nghiệp. Nhóm thứ nhất là đã sẵn sàng cho thương mại điện tử, và nhóm thứ hai thì nó còn painful hơn chút xíu, đó là chưa sẵn sàng cho thương mại điện tử. Thì chúng ta sẽ nói một cái cơ chế của nhóm mà đã sẵn sàng về thương mại điện tử thì nó sẽ gần hơn và nhanh triển khai hơn. Thì khi đó chúng ta có thể phát triển những cái kênh. Hồi xưa thì cứ một cái doanh nghiệp nào họ muốn lên online thì mặc định họ phải có một cái fanpage và họ phải promote trên cái fanpage đó, phải có content, phải có daily content, always on content. Tuy nhiên hiện tại thì đó là chưa đủ. Và như vậy cơ chế của doanh nghiệp hiện tại em khuyến khích cái doanh nghiệp họ nên mở những cái kênh business channel, và em gọi nó là creator channel cho cùng một cái doanh nghiệp. Cùng một thời điểm chúng ta nên mở hai kênh. Ví dụ như trên Facebook chúng ta cũng có thể mở hai kênh, và trên TikTok chúng ta cũng có thể mở hai kênh. Tại sao lại như vậy? Tại vì nó cũng có một số cái giới hạn nhất định khi chúng ta ví dụ như gọt hai kênh thành một. Chúng ta nói một chút về business channel. Business channel nó sẽ cần cái gì? Ví dụ như em làm cho dispenser, ví dụ vậy. Thì rõ ràng cái guideline, cái brand, cái rất là nhiều cái gọi là characteristic của brand nó sẽ cần phải follow 100%. Nó không thể nào take risky, tại vì nó có thể khiến cho việc những cái issue liên quan tới
truyền thông với communication mà chúng ta không có forecast được, dẫn tới đối với kênh business, đặc biệt là kênh nếu mà kênh official thì chúng ta phải follow 100%, giảm thiểu rủi ro cái vấn đề có thể phát sinh liên quan tới content, liên quan tới livestream, liên quan tới bán hàng, promotion, tất cả mọi thứ phải follow theo guideline và chúng ta sẽ hạn chế tối đa việc đó. Tất nhiên kênh business vẫn là cái phễu cuối cùng để chúng ta có thể hứng được cái tệp người dùng và người mua hàng, và nơi đó chúng ta focus việc livestream để chăm sóc khách hàng. Có nghĩa là khi bạn có nhu cầu, bạn lên, bạn search một cái brand nào đó, sau đó họ vô cái phiên đó, họ coi livestream, và đó là cái người nhân viên đang đại diện cái brand đó livestream và trả lời cái câu hỏi của bạn. Bạn có thể chốt đơn trên hệ thống đó. Thì chúng ta sẽ có một cái kênh khác là kênh creator. Thì tại sao có kênh creator? Ví dụ như chúng ta có thể đặt một cái, em được biết khi anh là có I Got The News, ví dụ vậy ha. Ví dụ như chúng ta có I Got The News fan hay là I Got The News unbox, ví dụ vậy. Thì rõ ràng cái content trên đó nó sẽ rất là khác. Khác ở đây có nghĩa là gì? Chúng ta có thể cái cơ chế là dùng một hoặc là hai bạn có ngoại hình rất là đẹp và rất là thích cái brand của bên mình, hoặc là mặc đồ rất là đẹp khi mặc những cái trang phục của bên mình, thì khi đó họ có thể làm bất cứ cái gì mà họ muốn. Dùng từ bất cứ cái gì thì nó hơi ghê quá, nhưng mà gần như là nó sẽ không bị giới hạn. Không bị giới hạn ở đây có nghĩa là không bị giới hạn về các cái content nó phải follow cái guideline kỹ quá. Không bị giới hạn ở đây có nghĩa là những cái nội dung của họ nó đi quá xa so với cái brand. Tại vì đôi khi nó là daily vlog, họ post cái content không có liên quan gì tới brand hết. Và again nó sẽ không bị giới hạn về một ít thôi về license. License ở đây có nghĩa là ví dụ như là về âm thanh, những cái video anh Thuần về nói về lifestyle vlog hay là sharing education, thì khi anh được quyền dùng những cái bài nhạc, những cái nhạc nền trending, thì như vậy anh sẽ không bị giới hạn vào việc đó. Tất nhiên là nếu trong trường hợp anh lại promote bán hàng hay là gắn sản phẩm trong cái video đó thì anh sẽ không được dùng những cái video mà nhạc trending. Nó sẽ giúp cho cái việc mà xây dựng content của bên anh sẽ thoải mái hơn. Và thứ hai, nó sẽ tiếp cận được nhiều người hơn. Thực ra một cái cơ chế em không thể đảm bảo được 100%, nhưng theo cái thống kê thì kênh creator có khả năng lên xu hướng dễ hơn so với kênh business, thực sự là như vậy. Thì khiến cho việc là cái kênh creator nó sẽ đóng một cái vai trò khác so với kênh business. Nó sẽ more hơn về một cái kênh nơi đó anh tiếp cận khách hàng, anh tìm thêm, anh mở phễu, anh mở tệp khách hàng. Thì cái đó nó sẽ song hành giữa hai hoạt động chính của một business. Chắc chắn business phải có hai hoạt động chính. Một hoạt động nhất là hoạt động chăm sóc khách hàng, làm sao cho khách hàng không có chảy ra một cái biển lớn khác. Và again, thứ hai là anh sẽ bồi thêm cho cái biển của anh nó càng ngàn mượn hơn. Thì khi đó kênh creator sẽ làm cái nhiệm vụ đó. Thì cái cơ chế best practice của một doanh nghiệp hiện tại, họ xây một cái cơ chế về livestream commerce, social commerce, thì em recommend người ta nên làm như vậy. Bởi vì ngày xưa thì tất cả chúng ta luôn luôn có cái quan điểm chung, đấy là nó phải centralize, tức là nó phải under control của brand. Làm thế nào để một fanpage thôi, một kênh TikTok thôi, và trên nó phải có một cái guideline, nó follow cái brand. Trong đó thì UGC, User Generated Content, tức là những content kiểu creator tạo ra, nó cũng là một nhánh ở phía trong đó. Nó phải follow một cái strategy chung. Và cũng vì cái giới hạn của cái content plan, content calendar của hàng tháng, mà cái số lượng content về UGC nó khá là ít. Đúng. Bây giờ nếu mà theo cái cách mà ta có thể chia lên 2 nhánh channel như vậy thì cũng sẽ rất là hay để mình có thể explore nhiều các content hơn. Và có lẽ là nó cũng sẽ giúp cho cái chuyện tương tác người với người mà mình vừa mới nói đó, nó sẽ có được nhiều cái khoảng không gian hơn. Dạ đúng rồi. Thì thật ra ví dụ như livestream đi, thì một cái bạn mà livestream trên kênh creator, họ cũng thoải mái hơn, họ nhẹ nhàng hơn, có thể mặc bất cứ cái gì họ muốn, ví dụ vậy, họ có thể nói một cách thoải mái hơn. Và thực ra nó cũng có một cái điều nữa mà cũng quan trọng, đó là có vẻ họ sẽ đứng một cái góc nhìn thứ ba. Thay vì ở đây là ví dụ anh promote trên cái kênh I Got The News official của anh, thì anh không thể nào mà nói hàng của anh dở được, ví dụ vậy. Nhưng nếu trong trường hợp một cái bạn creator thì có khi cái cách họ chê một cái việc gì đó nó sẽ khéo léo, tuy nhiên họ được quyền làm điều đó. Và như vậy rõ ràng đối với người họ xem, họ follow cái kênh livestream đó, họ sẽ nghĩ bạn này đứng trên một góc nhìn thứ ba, và nó mang tính tách bạch hơn so với lại hai cái kia. Đấy là thực ra cái cơ chế của kênh creator. Thực ra hiện tại đó là một cái xu hướng mà em nghĩ các business nên nghiêm túc phát triển cái việc đó. Tất nhiên sẽ phát sinh một chút xíu về ngân sách, tại vì rõ ràng là content thay vì xem một kênh thì xem hai kênh. Em cũng triển khai một số dự án thì em thấy là nó cũng không có quá costly, không quá costly. Tại vì thứ nhất là cái chất lượng sản phẩm, chất lượng video không cần phải setup quá kỹ, nó sẽ mang tính
cá nhân hóa hơn, và nó mang tính trending nhiều hơn. Bởi nên cái content đó nó không cần phải set up cả một cái kịch bản guideline cái kiểu rồi mới làm được, không cần thiết là như vậy. Đấy là một cái lời khuyên rất là hay cho chuyện khởi đầu nha. Thế còn duy trì thì như thế nào? Có phải chuẩn bị những cái nguồn lực như thế nào và những cái chiến lược như thế nào để có thể duy trì được điều này lâu dài? Thì thực ra cái việc duy trì nó sẽ có hai cái chi phí mà thông thường các doanh nghiệp họ chưa có quen với việc đó. Chi phí thứ nhất là chi phí tạo content. Đối với quan điểm của em á, thì chi phí tạo content, đặc biệt là trên những cái short video platform như Reel hay là TikTok á, thì nó sẽ more hơn về việc là chúng ta sẽ không cần phải đầu tư quá nhiều về cái chất lượng hình ảnh. Ví dụ chúng ta sẽ không mang những máy lớn ra quay những cái video đó. Chúng ta có thể bắt đầu với một cái điện thoại, chúng ta bắt đầu ở những cái máy nhỏ hơn, hay là mirrorless camera, ví dụ vậy, nó đơn giản hơn. Và như vậy cái chi phí nó sẽ không có phải là quá cao, nhưng mà nó cần một cái tần suất. Ví dụ kênh business best practice thì phải có khoảng 2-3 video một tuần. Còn kênh creator thì càng nhiều càng tốt. Ở đây có nghĩa là ví dụ như là có thể 5 video một tuần. Và như vậy rõ ràng là doanh nghiệp họ sẽ phải như vậy thì số lượng content phải sản xuất nhiều quá, chi phí rất là lớn. Đúng, thì nó có thể cố gắng optimize với số lượng. Ví dụ chúng ta có thể set một cái kịch bản, cái lịch trình quay video nó sẽ nhiều hơn trong mỗi lần quay, mỗi ngày quay, để set up những cái việc đó. Thì cái điều đó nó sẽ optimize về chi phí. Again, có một chi phí khác nữa là chi phí livestream. Và cái kênh business của bạn phải livestream với tổng ví dụ như 8-10 tiếng một ngày. Có rất là nhiều doanh nghiệp họ nghe tới đó họ nói chết chà, sao 8-10 tiếng một ngày sao làm nổi, rồi idle live, rồi cơ chế thiết bị phòng quay các kiểu, tất cả những cái đó rồi đều là phát sinh. Đấy, thì thật ra sau khi tính toán hết tất cả cái chi phí, thông thường bên em sẽ recommend luôn là doanh nghiệp họ tự làm cái khúc đó. Bên em sẽ có thể giúp chọn một cái guideline là sẽ set up cái việc đó thôi. Thì họ sẽ đầu tư ban đầu. Họ sẽ phải có một cái phòng livestream đầu tư, sau rồi một số các nhân sự sẽ được đào tạo. Đúng rồi, và họ nên thuê những cái nhân sự đó giống như thuê một nhân viên sale thôi. Với là ví dụ như họ thay vì họ phải tuyển một nhân viên sale tại cửa hàng thì họ tuyển một nhân viên sale để lên livestream, và cái người đó có thể đảm bảo khoảng 8 tiếng ngày. Ví dụ họ là chia ca, ví dụ ca 6 tiếng thì thuê 2 người thì nó thành 12 tiếng. Đấy. Còn cái cơ chế livestream, nếu trong trường hợp doanh nghiệp chưa sẵn sàng thì best practice là doanh nghiệp livestream bằng một cái điện thoại. Em đã có một số doanh nghiệp, một số cái đối tác họ bắt đầu với việc livestream rất đơn giản. Họ mua một cái điện thoại iPhone X hay như nào đó, rồi họ dùng cái điện thoại họ livestream. Em không biết tại sao mà có một cái điện thoại có thể livestream 10 tiếng hồ, trong khi một cái camera mirrorless có thể livestream khoảng 1 tiếng, cái nóng quá đứt nguồn. Ví dụ vậy, thì trong trường hợp đó cái điện thoại nó sẽ optimal hơn về cái việc đó. Tất nhiên nó sẽ không đẹp bằng, tất nhiên nó sẽ có một số cái giới hạn nhất định. Tuy nhiên thì cái đó là cái mà mình phát triển. Thì cái đó là những thứ mà em nghĩ rằng mình có thể sẽ có những cái kế hoạch về việc đầu tư. Và thực ra nó không có chi phí. Em nghĩ rằng một cái doanh nghiệp đâu đó nó có thể tốn một khoản chi phí, nó có thể khoảng 1/10 thôi chi phí duy trì một cái cửa hàng vật lý bên ngoài của doanh nghiệp đó. Rồi khi mà người ta chuẩn bị được những cái resource đó để có thể là duy trì, thì cái việc tối ưu là như thế nào? Khi mà làm thế nào để theo dõi và tối ưu được cái hiệu quả hoạt động? Cái việc mà tối ưu hoạt động thì nó phải cơ chế, nó có hai cơ chế, nó hai cái thông số mà doanh nghiệp phải rất là quan tâm. Thứ nhất á, là dù gì đây vẫn là một cái kênh mới, thành ra chúng ta phải có một cái chiến lược gọi là mưa dầm thấm lâu. Nếu mà doanh nghiệp bạn kỳ vọng rằng mở cửa ra và người ta vô mua hàng, thì cái cơ chế đó trừ khi là bạn một cái brand rất là đặc biệt thôi, chứ còn nếu không á, thì chúng ta vẫn phải là một cái newcomer trong một cái new platform. Như vậy rõ ràng chúng ta sẽ theo thời gian chúng ta phát triển. Và cái điều quan trọng nhất để phát triển trên cái livestream commerce này, đó là kiên trì. Có nghĩa là chúng ta sẽ không thể thành công trong ngày 1, ngày 2. Mà em thường xuyên nói với cái doanh nghiệp no shortcut, có nghĩa là sẽ không có được tăng. Chúng ta vẫn phải có nhu cầu là ví dụ như là có một doanh nghiệp họ lên, họ có thể livestream với một KOC lớn, thiệt lớn, doanh số của ngày đó họ rất là khủng khiếp. Điều đó không có mang lại cái đại diện cho cả một cái chiến dịch của họ trong lâu dài. Nên nếu đúng á, để mà đảm bảo về performance thì chúng ta vẫn phải chuẩn bị trước một cái tâm lý là khoảng 1 tháng tới 2 tháng đầu. Thì cơ chế và cái hiệu quả nó sẽ rõ rệt. Và dần dần từ tháng thứ 3, thứ 4, thứ 5 trở đi thì anh sẽ thấy rằng là cái doanh nghiệp họ sẽ có doanh số nó vượt qua ngoài cái mong đợi của họ thật sự. Nhưng mà thông thường 1-2 tháng đầu thì nó rất là chậm. Anh là newcomer mà. Thành ra là trong một cái marketplace đó, thì như vậy những cái người trong marketplace đó họ sẽ vẫn từ từ họ mới quen cái việc sự tồn tại của anh. Họ mới follow anh, họ mới tương tác với anh, rồi họ mới mua hàng của anh. Chứ không thể nào một ngày 2 mà họ mua hàng của anh được. Đó là việc thứ nhất. Việc thứ hai, theo cái thời gian á, thì cái tệp khách hàng của anh nó sẽ rộng lên. Tại sao nó rộng lên? Là bởi vì khi đó nền tảng nó sẽ học được ai sẽ là người phù hợp nhất
để mà mua hàng của anh. Thì khi đó TikTok, Facebook họ sẽ tìm hiểu cái thuật toán của họ, big data của họ, và họ sẽ có những cái cơ chế về ví dụ CDP. Thì như vậy nó sẽ tạo ra được một cái phù hợp nhất để mua hàng của anh. Như vậy đó là anh cũng cần cái thời điểm, một cái thời gian để mà cơ chế nó học cái việc đó. Thông thường bên em recommend cho một cái brand thì họ sẽ có cơ chế khoảng 6 tháng tới 1 năm, một cái plan bắt buộc phải là như vậy. Chứ chúng ta sẽ không nói câu chuyện của plan 1 tháng 2 tháng. 1 tháng 2 tháng gọi là short campaign thôi. Short campaign thì không phù hợp với social commerce. Anh không thể mà mở một cái cửa hàng ra mà anh chỉ ký hợp đồng thuê 2 tháng được. Nhưng ai cho anh làm việc đó? Thông thường là tối thiểu anh phải thuê hợp đồng thuê là 1 năm. Thì rõ ràng nó được xây với một cái traditional market. Thì khi đó nó sẽ có cơ chế như vậy. Và cái performance nó sẽ diễn ra theo cơ chế từ từ. Thì thông thường em khuyến khích là khách hàng sẽ phải thực hiện những việc. Thứ nhất là họ sẽ cố gắng duy trì cái hoạt động đều đặn. Post videos, content video hay là organic content, authentic content, và cuối cùng là branding content. Sau đó thì chúng ta sẽ livestream đều. Sau đó thì chúng ta sẽ, nếu muốn đi nhanh hơn thì chúng ta sẽ bổ sung một chút về advertising, quảng cáo. Quảng cáo ví dụ chúng ta có thể nhắm chọn đối tượng, chúng ta có những cái cơ chế để phân phối quảng cáo làm sao cho đúng người hơn và nhanh hơn. Và thay vì chúng ta sẽ tốn một thời gian 2 tháng, 3 tháng, 4 tháng thì có thể ngắn hơn thôi, nó chỉ ngắn hơn. Em không kỳ vọng nó sẽ nhanh hơn 50% đâu. Thì như vậy nó sẽ giúp cho con đường của anh đi một cách nhanh hơn, thuận lợi hơn. Và again nó sẽ có một cái điều nữa, đó là doanh số trên từng phiên, từng cái section của anh nó sẽ cao hơn so với lại việc anh không dùng quảng cáo. Em có một cái thống kê nhẹ thôi, đó là nếu mà anh có quảng cáo thì anh sẽ có thêm organic traffic vào phiên livestream của anh. Nghe nó hơi kỳ, có nghĩa anh chạy quảng cáo thì có thêm organic traffic. Nghe nó kỳ, nhưng cái cơ chế của TikTok và Facebook hiện tại nó đang balance cái việc đó khoảng 45-55. Có nghĩa là nếu anh có quảng cáo thì 45% những người họ vô cái phiên livestream của anh họ sẽ là follower sẵn của anh, và 55% sẽ là non-follower, có nghĩa là tệp khách hàng mới. Như vậy rõ ràng là nếu 45% thì anh cảm giác bình thường nếu anh không chạy thì nó làm 100%, tại sao bây giờ nó chạy thì còn 45%? Nhưng 45% của 200 người khác với 100% của 100 người. Chuyện đấy thực ra rất là hợp lý thôi. Vì thực ra nếu mà mình đẹp trai mà mình cứ ở trong nhà thì ai biết mình đẹp trai đâu. Chắc chắn là phải trả tiền quảng cáo để đi ra có một số lượng người nào đó biết thì lúc đó mới tạo ra organic, đúng không? Và cuối cùng performance của anh sẽ tốt hơn thì đó là cái cơ chế. Thứ nhất là mình sẽ tìm con đường phù hợp để đi. Thứ hai là chúng ta phải kiên nhẫn, kiên trì cho cái việc đó, optimize thì hiệu suất, và cuối cùng nó sẽ có cơ chế bán hàng. Em rất tự tin là nó không thể thua được một cái cửa hàng thông thường. Một cái phiên livestream thông thường của một cái brand, nếu họ có khoảng 50.000 người follow trở lên, thì phiên livestream thông thường của họ có khoảng 5.000 gọi là viewer, potential viewer và marketing audience. Thì nó giống như anh có một cửa hàng, và mỗi ngày anh đón được 5.000 người vô cái cửa hàng của anh. Thì có thể cái cơ chế họ bước vô một cái cửa hàng nó sẽ khó đi ra hơn so với việc là họ vô một cái phiên livestream và họ phát ở phiên livestream. Nhưng số lượng nó rất là khác nhau. Có thể anh mở một cửa hàng 1 ngày anh chỉ đón được khoảng 100-200 khách. Nhưng một cái livestream có thể đón được 5.000 người vào. Số lượng có thể gấp nhiều lần, nhưng cái thời gian ở lại có thể nó sẽ ngắn đi. Đấy, nên đó là cái cơ chế so sánh giữa livestream commerce và the traditional market. Ok, cảm ơn Stephen. Ngày hôm nay thực ra đó chủ đề của chúng ta là live commerce why and how, mà anh đã học được khá nhiều về why and how trên live commerce, và là một cái động lực rất là hay cho những cái brand, những cái công ty đang follow trên cái talk của chúng ta có thêm được cái động lực để tham gia vào cái thị trường của live commerce. Đúng. Thông thường thì anh sẽ luôn luôn đặt một cái câu hỏi, đó là nếu mà cho một cái lời khuyên dành cho những người đang quan tâm đến cái chủ đề của chúng ta, trường hợp này là live commerce, thì nhờ em tóm tắt một số những cái lời khuyên chính thôi dành cho các brand. Là thứ nhất là doanh nghiệp chúng ta nên bắt đầu thì sớm thì tốt. Chi phí có thể sẽ phát sinh, nhưng cái cách optimize chúng ta sẽ quan trọng hơn. Nếu trường hợp chưa thuê bên ngoài được thì dùng cái nhà lá vườn. Đã xây một cái kênh thì hãy xây một cái kênh để chăm sóc khách hàng, là business channel, và xây một cái kênh để tiếp cận khách hàng mới, nên là creator channel. Cuộc đời này làm gì cũng phải có quy trình và lộ trình, nên chúng ta phải kiên nhẫn, chúng ta phải từ tốn, và cuối cùng thì là rồi một ngày nào đó thì bạn cũng sẽ thành công nếu bạn bán hàng một cách chân thành và đàng hoàng. Đấy, thì em có thường nói chuyện với khách hàng của em thì em vẫn chốt cái câu cuối, đó là hàng xóm của bạn đã bán rồi, sao bạn chưa bán lẹ đi, chứ bạn cứ ngồi đó hoài biết khi nào mới bán hàng. Đấy, thành ra là rất hy vọng cái doanh nghiệp cũng sẽ nghe khoảng 30 giây vừa rồi của em mà nốt ra được cái gì đó rồi họ có thể triển khai. Em hy vọng như vậy. Có thể là trong trường hợp xấu nhất em thấy một số doanh nghiệp thì chủ doanh nghiệp tự làm luôn. Tự lên livestream bán hàng
Đấy, bữa trước ngay cả như anh Tài Đô Thế Di Động anh cũng làm điều đó. Đấy, thì đó có nghĩa rằng là nếu cho trường hợp không có chi phí thì chúng ta tự làm. Là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tự làm hết luôn. Dạ. Rồi, cảm ơn Stephen. Ngày hôm nay khi chúng ta nói về why, tại sao lên live commerce, thì một điều cực kỳ quan trọng đấy là xu hướng của khách hàng họ đang càng ngày càng lười hơn. Và họ tận hưởng cái niềm vui đi mua sắm sẽ giống như là cái niềm vui khi đi chợ, tức là tương tác giữa con người với con người. Cho nên là đây là một điều mà chắc chắn là một lý do quan trọng để tất cả các brand nên take live commerce như là một cái bắt buộc cần phải bước lên. Và how thì Stephen đã có chia sẻ những cái quy trình và lộ trình mà anh nghĩ là rất là thiết thực. Rất cảm ơn Stephen. Xin chào tất cả các bạn. Ok, cảm ơn anh.